xuân thiên lòng thành họ nguyện xin bái đạo cung thỉnh thỉnh mời mẫu đạo đàn diêm quả thực dâng lên có đăng trà quả thực dâng lòng tin bái thỉnh chúa tiên mẫu cửu trùng ngày lành tiệc mơ thung dung thỉnh tam tòa tiên thánh công đồng mẫu về lại giang thiên tiên cung thỉnh thỉnh mời mẫu đệ nhất thiên tiên sắc phong chế thanh thượng thiên ngự về lâu hương xa nhiệt pháp rơi mong muôn chư phật hỏi hồi tất giao văn tùy sư kết thương vân thành phương ân chư phật hiền toàn thân nam mô sơn mẫu hiện thanh giáng ngự về đền đông quang chiến đan hải ngạn lô nhiệt bình hương gia dô tử mẫu nương vô hương hòa nội đắc thanh hương chi thâm kim cương nhân chú viên thập phương nam mô hương linh cảm quan thế âm bồ tát ma ha tát nam mô hương linh cảm quan thế âm bồ tát ma ha tát nam mô hương linh cảm quan thế âm bồ tát lòng lòng nữ mẫu ngự đề đền thoại cung A Di Đà Phật xây đường tịnh đường sư tuệ hương giải thoát chi kiến mục quang minh vân đại biện pháp xây đường dâm dâm phục vụ công đức hương xa kiến mục phật bảo đi chung chung làm mô hương vân cái mô tát ma ha tát nam mô hương vân cái bồ tát ma ha tát nam mô hương vân cái bồ tát ma ha tát khai quang dòng nhan thập cơ diệu quang miên chiếu từ trung ngã bích tăng cung giang kỳ phục hoàn thân cận thánh chúa tiên trung vương sloan hạnh hạnh hồi cung có lệnh truyền ra đức ông có lệnh truyền ra quan quân thủy bộ cung là chư dinh ô cung táo phạm nam thành bái tâu quy đệ tử con xin phong bái tâu quy đệ tam đông hải người độ trì chứng minh sloan thanh ca hoa hải đường hoàng thiên tơ vương cổ đệ nhất đức mặc hương là đất châm anh kim chi ngọc diệp danh danh sloan thanh ca đại hoàng khởi tơ đệ nhị đại hoàng ngày xưa con sắc pháp nhãn cô đôi ra sức đẹp an gọi cửa bể thơ mơ nhãn trong xa nơi cửa bể thơ mơ thuyền thoi cô bé lá cờ vô phong bể đào lai lan
xa trông, thỉnh mời cậu bé cửa đông đông về sân cha nghi tam vị chúa mừng chú ba đệ nhất tây thiên anh định giáng thế chúa ngự miền trần gian tháng riêng lên hồi máu đầu lên đền đông đông uống con vào bài yên xem bằng bằng đồng màu sáng bên gần nghi lễ tiết châu hồng kinh để gánh ngài bên kia thổ mát đua tài sao đầu ngẩn
Châu trong bạch hồ ta đoàn thành long. Dòng bình là nước trong leo lèo dài sông thao. Uốn eo xinh ghê thùng reo trục hoa từ hướng bề. Trên dưới bên gần và nhị nhị thì chúa san đồng đồng chân chỉ ta
biểu sớm chiều cá vàng, tay cơi bề bạc rực vàng, đem cho trăm họ giàu sang đời đời, đem cho các nghề đời đời giàu cầu mây xuôi xe hòa theo tiếng đàn kia thung lũng rộn ràng về đây với đêm thiên chúa ôi mới thật thật là đẹp ngàn hoa xinh đẹp sao có người giao với đây người nùng vui đàn tấu thúc sơn cha muốn dân lắm lo đời đời chúa ngự về trường số trời mùa sơn xa xin em bay sơn trời trong nắng mới dốc cao dốc cao sơn đồi nàng tiên nữ hai hoa trên đồi ngàn bông hoa thắm tươi nhạc mừng trong nắng mai cất tiếng ca mừng xôn người đi dưng nhiều đường làm đôi nay nay ơi chân chúa chọn đôi này chân chọn đôi này thôi đôi núi đôi đôi bao xa đôi núi đôi đôi bao xa lên đây nàng lần hai bông bông hoa hai hoa đẹp để đến đây biết bao thanh đồng chờ mong ban khen xuân đi hái hoa tươi chúa còn lên núi lên đồi cây xanh hôm nay họ nguyện con lòng thành chúa bà nên thác xuống gần cây cao thì đi mở ra để tận tận đường vào tận đường vào hai đường hoa quả hồng đào chín tươi còn đường xa bơm lượn hoa cười ý nhà đông dục ví so bằng vàng ngọc nét nan
nhơn tinh như sao đầu gần gần hà. Ẩn hình đất đất đông cuồng sơn thủy bình.
cao mãi quê nhà trên lâm thao, cao mãi quê nhà sắc phong bản vành chú bà đệ tam sa loan thánh gia. Năm phương năm miếu rõ ràng sắc phong bản cảnh chú bà ngũ phương sa loan thánh gia. Tôn quan thịnh ngài đệ nhật bông, tôn quan lại lập chắc sang trần trần gian uy hồn. Quản cai trên an đệ nhị giám sát, quản cai thống chi chi địa cầm sai đại thần. Phủ vương quan tâu tôn thần thái tử đệ tam phương phi diệt bảo đoan tràng y khác thường. Chấp chính kỳ cương cân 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 nảy mừng mừng sửa sang khi còn đời. Trần trần long long dài quan lớn cầm cầm quyền thành chúa phép màu màu có phép màu màu quan tôi linh lệnh lệnh truyền thoại bộ chữ dinh chỉnh tề cai giáp dạo miền chân chân gian đi. Thank you.
họp bàn nói đình đình thần thần tứ phù chén rượu you
sóng xe chủ
tòa lành sang cầm cầm hương nghi lớn thao lược nghi vang lừng lừng sóng tư hải quan đã
cho nhân nhân thứ cùng chân chân gian và ách siêu sinh loạn thành ra tiệc bàn na ni thỉnh quan đệ tử vốn con trời sáng ngự tiền cung loạn thành ra lập liệt tung hoành quan lân tuần xa uy lập liệt tung hoành chư ta sát uy lên danh tướng tài đền dòng sơn hôm mai châu bá vui vẻ chơi đền dòng ngày chơi phụ chính công đồng vào tiên thánh thượng ngàn tiên dâng văn là tiên thánh thượng ngàn đông cung tuân quang thoại phủ thiên thay đệ tam châu ba thoại phủ thiên thay hành vận hành võ đi làm giày gió mưa An Thái xã danh quy hương, An Thái xã danh có châu đệ tứ, anh linh dõi truyền. Châu năm suối lân gió đưa lạc đạc, mấy tầm thông xeo. Sắc phong châu lục cung nương vốn dòng trần thị sinh trên nó. Châu bảy kim giao, châu còn kén khách nghi độc đào hai hoa. Bát ngàn đại tướng đông nhung bao phen chiến trước chiến công hoài hùng. Xuân đôi ngàn nghi cùng nơi phố cát riêng một bầu gió mát chân thành. Đồng mỏ chi lăng có ai lên đồng mỏ chi lăng châu mới nữ kiệt cứu dân dân tiền triều Bắc lệ bao xa có ai lên Bắc lệ bao xa ai đi chiêm bái hoàng cả phi phương vua sinh nhi hoàng cả phi phương khi thăng thượng giới đẹp duyên cũng giàu đất đông cuồng nghi tình ông hoàng báo đông đông cuồng nghi ông hoàng báo xa ngự về lại đạo uy chứng minh thank you.
bái thỉnh hoàng về ngày hôm nay con bái thỉnh hoàng về thân hôn khẩn đào đăng nhang phục thờ trần kinh có cho nam mô khai quan sông nhan thấp cờ diệu quang miên chiếu từ trung ngã tích tăng cung giàn kim phục hoàng thần cận thánh chúa tiên trung vương tào sớ văn văn đề nạp thiên tào tấu về cho tới cung căng đề đình tấu về thủy tề long kinh tài mạng dâng lên y ngân tài mạng dâng lên hoàng về tấu đôi đàn diên long thành cung phù họ nguyễn trường sinh Thank you.
khấu đầu vòng vòng